lộng thùi rụt toát hơi may lạnh buốt xương khô, là người thay buổi chiều thu ngàn đau nhuộm bạc lá khô rung vàng. Đường đường bạch dương bóng chiều man mác dịp đường lê lạc đắc mưa xa, lòng lào lòng chẳng thiết tha cõi dương còn thế nữa là cõi âm. Chồng ơi cô hồn ơi, trong trường già tối tăm trời đất có khôn thiêng, phàm vật ngũ mình thường thay thập loại chúng sinh hồn đơn phách chiếc lênh đênh quê người. Ơi thương ơi, hương lửa đã không nơi lương tựa, hồn mù côi lần nữa bay liền, còn chi ai tha ai hèn, còn chi mà nói ai hèn ai ngu tiếp đâu thu lập đàn dài thoát nước tình đàn say hạ dương chi, muôn nhà đức phật từ bi giải oan cứu khổ đồ về tây á phương. Ơi cô hồn ơi, cũng có kẻ tình đường kiêu hãnh chỉ những nàng cắt gánh non sông, nói chi những chuyện tranh hùng thường khi thế quân vật cùng mà đau. Ơi cô hồn ơi, bỗng phút đâu mưa xa ngói lờ khôn, đem mình làm đứa thật phu giàu sang càng lặng oan thù, máu tươi là ai lãng dương khô rụng rời. Ơi cô hồn ơi, đoan vô tư lạc loài nhau nhóc quỷ không đầu, đứng khóc đêm mưa cho hay thành bại là cơ, mà cô hồn biết bao giờ cho tàn. Chứng thể những cây minh cùng với hằng nga một phép thay đổi sơn hà, mạnh thân chiếc lá biết là về đâu. Trên ơi cô hồn ơi, trên nâu cao dưới dòng nước chảy phần làm đành, trong gáy bình đời khi sao đông đúc vui cười, mà khi nhắm mắt ông người nhặt xương. Ơi than ơi cô hồn ơi, đau đớn nhẹ không hương không khói, hồn gần ngỡ dòng suối rừng sim, tương tay chân níu tay đêm một ná dài. Kìa ơi cô hồn ơi, kìa những kẻ mũ cao áo rộng ngọn bút son, thằng sống ở tay kinh luân ngắm một tuổi đầy, đã đêm quản các lại ngày chu. Thế nghe trong loài ma môn đông quanh chung, ngàn vàng khôn đổ được mình đầu ca viên hát tan tành còn đâu, kẻ thân tích vắng sau vàng trước biết đây hai bạc nước men nhàn, cô hồn thật thể sọc ngang nàng oan khôn đẽ tìm đường hoa sinh ra.
những kẻ bình bài binh bố trận đốn mình vào cướp ấn nguyên nhung. Gió mưa sầm sét đùng đùng phơi thay trăm họ lên công một người khi thật thế tên rơi tàn nạt. Bãi xa trường thịt nát máu rơi mênh mông góc bề chân trời. Nắm xương vô chủ biết nơi chốn nào. Trời trời thăm thăm mưa gào gió thiết khi anh huyền mở mịt trước sau. Ngàn mây nỗi cỏ đầu đầu lào đâu điều thế nào đâu chứng thường. Oh,
thương thay cũng một kiếp người sống nhờ hàng xứ chết bụi đường ma quan. Cũng ê cũng có kẻ mắc oan tu đang người mình vào chiêu rách một manh nắm xương chôn đất góc thành kiếp nào cơi được oan tình ấy à đi. Lấy ai mong mê xót xa u ơ tiếng khóc thiết tha nỗi lòng kia những kẻ chìm sông lạc suối cũng có người xây cối xa cây có người neo giếng đứt dây người trôi nước lũ kẻ đây nửa thành người thì mắt sơn tinh thủy quái người thì xa lạnh sói voi có người hay đẻ không đuôi có người xa dày có người khôn á thương gặp mê ơi than ơi gặp vài lúc có đi đường nơ bước cầu nại hà kẻ trước người sau mỗi người một kiếp khác nhau hồn siêu phách lạc biết đâu bây giờ hoặc là ấn ngang bờ dòng bụi hoặc là hương ngon suối chân mây hoặc là điêm cỏ bóng cây hoặc là quán nọ cầu này bơ á bơ á. Ruột tờ héo khô da đét căm căm dãi dầu trong mấy mùi năm thở than dưới đất ăn nằm trên xương nghe gà gáy tìm đường đánh ẩn tắt mặt trời đất thần tìm ra nồi thôi bóng chè rắc rà có khôn thiêng nhẽ lại mà nghe tiếng ơi than ơi nhờ phép vực phép phật siêu sinh tinh độ phóng hào quang cứu khổ độ u tam hóa tư hại quân chu lão phiền chút sạch oán thù rửa không nhờ đức phật thần thông quang đại truyền pháp luân tam giới thập phương nhân tiên diệt đại vương linh kỳ một lá dẫn đường chung mà dình nhớ nhờ phép phật uy linh dũng mãi mãi trong giấc mê kia tình chiêm bao mười loài là những loài lào gác trai già trẻ đều vào nghe kinh kiếp phù sinh như hình như ảnh có chữ đăng vạn cảnh dài không ai ơi lấy phật nào nhiên siêu thoát khỏi vòng trầm ba luân mê đan đàn trần tế vật vâng lời vật giáo của có khi bạn cháu nên hương gọi là manh áo thôi vàng giúp cho làm của ăn đường thiên thiên ai đến đây dưới trên ngồi lại của làm duyên chớ ngại bao nhiêu các thiên biệt đến thành nhiều trên nhờ tôn giả chia đều chúng sinh phật hữu tình từ bi vô đo chớ ngại rằng có không không nam mô chư phật pháp tăng độ cho nhất thiết.
tiếp siêu thăng thiên na đường ấy.